Người phụ nữ phát hiện điều kỳ lạ ngay khi lên máy bay. Các chuyến bay đường dài thường kín chỗ, nhưng lúc này chỉ có một mình cô và con gái lên máy bay. Cô con gái đã trở nên im lặng kể từ khi lên máy bay. Một sự bất an không thể giải thích nổi lên. May mắn thay, một lúc sau, hành khách lần lượt lên máy bay và Judy không phát hiện ra điều gì bất thường nên cô cảm thấy nhẹ nhõm đôi chút. Đó là một chuyến bay dài 10 giờ và mọi người ngủ thiếp đi ngay sau khi máy bay cất cánh. Judy nhận thấy có 2 hàng ghế trống ở khoang sau nên cô đưa con gái đến đó và nằm xuống. Và những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra kể từ thời điểm này. Khi tỉnh dậy, bà thấy con gái mình đã biến mất. Lúc này, Judy chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, cô chỉ nghĩ rằng con gái mình đã chạy đi đâu đó cho vui. Khi lục soát cả 3 cabin của máy bay nhưng không tìm thấy con gái, Judy cuối cùng cũng hoảng hồn. Sau khi một nữ tiếp viên biết về tình trạng của cô bé, cô đã thông báo cho tất cả hành khách giúp chú ý đến một bé gái 6 tuổi tóc vàng. Nhưng điều kỳ lạ là đã lâu không có tin tức gì, thậm chí hành khách ngồi ở ghế trước Judy còn nói rằng không để ý thấy cô ấy đang đi cùng con gái mình. Judy hơi choáng váng và vội vã trở lại chỗ ngồi của mình để kiểm tra. Con gấu nhỏ mà con gái tôi đã mang theo rõ ràng ở đó. Điều này chứng tỏ trí nhớ của cô ấy rất tốt. Cô nhanh chóng yêu cầu phi hành đoàn khám xét toàn bộ máy bay nhưng tiếp viên không quan tâm vì không ai có thể rời khoang kín gió ở độ cao 3.000 mét. Sau đó, anh ta nói một cách chiếu lệ rằng sẽ dành thời gian để báo cáo sự việc với đội trưởng. Nhưng cho đến 10 phút trôi qua, tiếp viên không thực hiện bất kỳ tìm kiếm nào. Đột nhiên Judy nhận thấy rằng 2 tiếp viên hàng không đang lẩm bẩm điều gì đó một cách hoảng loạn. Cô vội chạy theo và hỏi xem có chuyện gì xảy ra với con gái mình không. Và người tiếp viên hàng không đã cúp máy nói: "Cô Judy, tôi xin lỗi, nhưng tôi không nghĩ cô bé ở trên máy bay." Nữ tiếp viên liên hệ mặt đất, họ không tìm thấy hồ sơ lên máy bay của cô bé và tên cô bé không có trong danh sách hành khách. Judy nghĩ điều đó thật nực cười nên cô ấy vội vàng rút thẻ lên máy bay để chứng minh. Nhưng giấy chứng nhận lên máy bay trong túi của cô chỉ là của riêng cô mà thôi. Da đầu Judy lập tức tê dại, cô chạy đến mở ngăn hành lý thì phát hiện chiếc ba lô của con gái mình đã biến mất. Nhưng ở độ cao này, con gái tôi không với tới được, chắc chắn nó đã bị ai đó mang đi. Judy ngay lập tức bối rối, cô cần nói chuyện với thuyền trưởng càng sớm càng tốt. Rồi cô lao vào buồng lái một cách tuyệt vọng. Nhưng khi cô ấy điên cuồng đóng sầm cửa cabin, cô ấy bất ngờ bị cảnh sát hàng không phía sau giữ lại. Hành vi của cô đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hành khách khác. Nhưng một hành động lớn như vậy vẫn khiến cơ trưởng hoảng hốt, nhưng anh ta chỉ hỏi Judy rằng cô có uống rượu hay dùng bất kỳ loại thuốc nào trước khi lên máy bay không. Rõ ràng anh ấy nghĩ tất cả chỉ là ảo giác của Judy, và Judy đã trả lời rất tự tin rằng cô đang dùng một số loại thuốc chống lo âu. Sau đó liền giải thích, chồng cô ấy đã chết 6 ngày trước và cô ấy chỉ bắt đầu uống thuốc sau đó. Chuyến bay này cũng là để đưa thi thể chồng về quê an táng, quan tài của anh nằm trong khoang hàng của máy bay. Sau đó cô lại trở nên kích động. Cô đảm bảo con gái lên máy bay cùng mình và thậm chí còn nắm tay cô trước khi cô ngủ thiếp đi. Đây chắc chắn không phải là ảo giác của tôi. Cái nhìn lo lắng của cô khơi dậy một số thiện cảm từ đội trưởng. Mặc dù mọi người nói rằng chưa bao giờ nhìn thấy cô bé, nhưng anh ta quyết định nói với tất cả các hành khách quay trở lại chỗ ngồi của mình và kiểm tra mọi nơi có thể trốn cho trẻ em. Như lần này, họ đã tìm kiếm mọi ngóc ngách trong cabin, kể cả khoang hành lý và phòng tắm, thậm chí cả khoang hàng hóa và khoang thiết bị, nhưng vẫn không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của cô con gái. Judy lần lượt nhìn vào gầm ghế và cảnh sát hàng không Carson luôn đi theo cô vì sợ cô sẽ làm điều gì đó cực đoan. Khi đi ngang qua một dãy hành khách, Judy chợt nhận ra người đàn ông có râu trông rất quen nhưng cô không nhớ mình đã nhìn thấy ở đâu. Thấy con gái vẫn mất tích, Judy lại xúc động. Cô yêu cầu được tự mình kiểm tra khoang hàng hóa và thiết bị. Rõ ràng phi hành đoàn đã không coi trọng lời nói này, và cô ấy đã tham gia thiết kế chiếc máy bay này và biết mọi bộ phận của chiếc máy bay như mu bàn tay. Đội trưởng đã mất kiên nhẫn nhưng vẫn nén giận giải thích, hành khách không được phép vào 2 nơi đó. Carson nói rằng anh có thể đi cùng cô kiểm tra với tư cách là một cảnh sát hàng không, nhưng vẫn bị cơ trưởng từ chối. Nếu xảy ra tai nạn cho hành khách trong kho hàng thì không ai chịu trách nhiệm. Và vì cái gọi là con gái của Judy mà chưa ai từng thấy đã gây ra sự hỗn loạn không hề nhỏ trong cabin. Lúc này tiếp viên bên cạnh gọi cơ trưởng đi, và Judy chợt nhớ ra điều gì đó và chạy về phía cabin. Tôi biết tôi đã nhìn thấy anh ở đâu, rồi hỏi anh giấu con gái cô ở đâu. Đúng vậy, cô nhớ đã nhìn thấy anh ta nhìn trộm vào phòng con gái cô đêm qua. Nhưng người đàn ông có râu nói rằng anh ta chưa bao giờ nhìn thấy người